Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 14 tháng 10 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Kể từ cuộc đụng độ tàn khốc nhất 5 thập kỷ ở miền biên cương hiểm trở, mâu thuẫn Ấn-Trung đến nay vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Mới đây, Bắc Kinh kịch liệt phản đối lãnh đạo Ấn Độ đến đường biên giới tranh chấp. Mặt khác, hàng ngàn dân làng Ấn Độ hàng ngày sống trong sợ hãi khi mắc kẹt giữa hai làn đạn giao tranh có thể bùng lên bất cứ lúc nào. Cùng lúc đó, ở Thái Bình Dương, Mỹ điều động chiến hạm quái vật biển đến giúp Nhật Bản bảo vệ Senkaku trước nanh vuốt kẻ địch hùng mạnh. Căng thẳng cũng đến hồi cao trào ở eo biển Đài Loan, hòn đảo cảnh báo sẽ đáp trả nếu bị Trung Quốc dồn vào chân tường. Đồng thời, lãnh đạo Thái Anh Văn muốn chia sẻ với thế giới về kinh nghiệm chống chế độ độc tài. Một số tin tức đáng chú ý khác, Tổng thống Pháp lo ngại mối đe dọa từ Afghanistan. Cận cảnh vùng đồng bằng được bồi đắp bằng dung nham núi lửa Tây Ban Nha. Tại Mexico, kỳ lạ ngày của người chết đem lại sự sống mới cho làng hoa Vạn Thọ. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Trung Quốc hôm qua ngày 13 tháng 10 cho biết kiên quyết phản đối Phó Tổng thống Ấn Độ Venkaiah Naidu đến thị sát khu vực tranh chấp dọc theo biên giới. Bắc Kinh kêu gọi New Delhi kiềm chế những hành động làm phức tạp thêm tình hình, thay vào đó hãy đưa quan hệ song phương trở lại con đường đúng đắn và phát triển ổn định. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên đưa ra lời kêu gọi trên để phản hồi với chuyến thăm của Phó Tổng thống Ấn Độ đến bang Arunachal Pradesh, vùng đất mà Bắc Kinh không công nhận thuộc về New Delhi. Trung Quốc tuyên bố tiểu bang này tập hợp 3 khu vực của Tây Tạng nhưng bị Ấn Độ chiếm đóng trái phép. Trung Quốc và Ấn Độ vào hôm Chủ nhật vừa qua đã tiến hành vòng đàm phán thứ 13 giữa tướng lĩnh hai nước nhưng không đạt được kết quả tích cực. Suốt nhiều thế hệ, gia sinh và gia đình đã sinh sống ở Chushul thuộc vùng Ladakh của Ấn Độ, gần biên giới tranh chấp với Trung Quốc. Thế nhưng người chăn nuôi gia súc 50 tuổi này đang khát khao cùng gia đình rời bỏ quê hương mãi mãi, nhằm chạy trốn mùa lửa giao tranh đang trực chờ bùng nổ giữa binh sĩ Ấn Độ và Trung Quốc. Hai nước đã xảy ra chiến tranh biên giới vào năm 1962. Căng thẳng bắt đầu leo thang nhanh chóng kể từ tháng 6 năm 2020, khi nổ ra vụ đụng độ kinh hoàng ở thung lũng Galwan, khiến 20 binh sĩ Ấn Độ và ít nhất 4 binh sĩ Trung Quốc tử trận. Đây là vụ chạm trán gây thương vong lớn nhất giữa hai nước hàng xóm trong 5 thập kỷ qua. Sau đó, hàng vạn binh sĩ và khí tài hạng nặng được khẩn trương chở lên biên giới, kéo theo cuộc chạy đua vũ trang gay gắt giữa New Delhi và Bắc Kinh. Chính phủ Ấn Độ còn xây dựng hàng loạt cơ sở hạ tầng ở các vùng tranh chấp, bao gồm xây đường bộ, bãi đáp trực thăng và máy bay. Ấn Độ và Trung Quốc đã kết thúc vòng đàm phán thứ 13 mà không có kết quả tốt đẹp. Trung Quốc đổ lỗi cho Ấn Độ đưa ra nhiều đòi hỏi vô lý, trong khi đó Ấn Độ cho rằng Trung Quốc không cởi mở với những đề xuất mang tính xây dựng để cải thiện tình hình. Dù sao, khổ sở nhất vẫn là người dân. Chẳng hạn như tại làng của anh Jason cách thành phố Les khoảng 200 km, mọi người đang cầu xin chính phủ cho tái định cư ở nơi khác vì họ sợ mắc kẹt giữa bão lửa giao tranh. Hồi tháng trước, con Chatanjin, quan chức của vùng đã gửi thư đến Om Birla, Chủ tịch Hạ viện Ấn Độ, kêu gọi cung cấp cho người dân vùng biên giới tranh chấp các khu đất và nơi tái định cư. Dân làng đang sống trong sợ hãi và chính phủ cần phải làm gì đó cho chúng tôi, trích bức thư của ông Tanzin. Theo lãnh đạo địa phương, nỗi sợ càng dâng cao khi chính phủ hé lộ kế hoạch xây dựng hầm trú ẩn hay bunker ở các ngôi làng dọc theo biên giới. Làng của ông Tanzin đã mọc lên hàng loạt bunker với tổng trị giá khoảng 6,6 triệu đô la, và đây là lần đầu tiên chúng xuất hiện. Các quan chức chính phủ Ấn Độ cho biết những bunker này cũng tương tự như loại được xây dựng ở vùng Kashmir, nơi thường xảy ra xung đột với Pakistan. Các hầm trú ẩn có thể bảo vệ dân làng khỏi đòn pháo kích và súng đạn. Tuy nhiên, dân làng sống gần biên giới Trung Quốc nói rằng họ không muốn nhìn thấy các bunker, họ chỉ muốn một mảnh đất ở nơi khác để sinh sống yên bình qua ngày. Một cư dân phía đông Ladakh cho biết, căng thẳng Ấn Trung đã khiến nhiều người nông dân không còn đất để chăn gia súc. Nhiều khu đất đã bị Trung Quốc xâm chiếm, một số nơi khác lại được quân đội Ấn Độ canh phòng gắt gao. Và thường dân bị cấm đến gần đường biên giới. Chúng tôi không thể sống ở nơi mà quân đội hai bên mãi so kè nhau trong cuộc xung đột triền miên dai dẳng, theo dân làng chia sẻ. Giữa mâu thuẫn chất chồng với Trung Quốc, Hải quân Mỹ đang tăng cường sức mạnh phòng thủ ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương khi triển khai căn cứ viễn chinh di động khổng lồ mới nhất USS Miyagi đến đảo Okinawa, Nhật Bản. Chiến hạm này được thiết kế để vận chuyển một lượng lớn khí tài và có thể dùng như bãi đáp giữa đại dương cho các trực thăng và thủy phi cơ.
Hải quân Mỹ thông báo chiến hạm được ví như quái vật biển của Lầu Năm Góc đã đến căn cứ Hải quân Waibis trên đảo Nhật Bản vào thứ Sáu tuần trước. Chiến hạm này có độ dài 240 m và cung cấp hậu cần vô cùng hiệu quả cho bất kỳ chiến dịch hải quân nào. Chuyên gia Anthony Wang Thong từ Macau cho rằng USS Miguel Key có thể dùng với chức năng như tàu sân bay cho lực lượng tấn công đổ bộ của Hải quân Mỹ nhằm chống lại đòn tấn công tiềm tàng của Trung Quốc đối với quần đảo Senkaku. Nhóm đảo này hiện do Tokyo kiểm soát, nhưng Bắc Kinh cũng tranh chấp chủ quyền một cách gay gắt. Việc Mỹ triển khai căn cứ nổi đến Okinawa diễn ra cùng lúc với cuộc tập trận hải quân Malabar hoành tráng giữa Mỹ, Nhật, Ấn, Úc, 4 thành viên thuộc Bộ Tứ Kim Cương. Liên minh được thành lập để kìm hãm Trung Quốc. Chuyên gia Lu Xixin từ Học viện Hải quân ở Cao Hùng, Đài Loan cho rằng, việc Mỹ triển khai căn cứ nổi và liên tục tập trận ở vùng biển khu vực là nhằm chứng minh Mỹ có thể tập hợp sức mạnh vượt trội hơn Trung Quốc. Ông Lu cho biết, Trung Quốc dự kiến sắp hạ thủy tàu sân bay thứ 3 sớm nhất vào năm 2030. Tuy nhiên, Mỹ đang chứng minh họ có thể triển khai ít nhất 3 nhóm tàu sân bay tấn công và nhiều chiến hạm khác tham gia vào một cuộc tập trận. Đây là thông điệp rõ ràng gửi tới Trung Quốc rằng Hoa Kỳ vẫn đủ sức đè bẹp đối thủ ngay bây giờ. Được biết, ngoài căn cứ nổi USS Miguel Key, Mỹ còn có 2 tàu sân bay khác đang tham gia nhiều cuộc tập trận ở khu vực là USS Cam Vinson và USS Ronald Reagan. Tàu sân bay Anh HMS Queen Elizabeth cũng đã hội ngộ với các chiến hạm Mỹ trong một cuộc diễn tập trên Biển Đông nhằm gửi thông điệp răn đe tới Bắc Kinh. Chuyển sang tình hình ở eo biển Đài Loan, mới đây ông Mã Hiểu Quang, phát ngôn viên văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc cho rằng hàng loạt cuộc tập trận của quân đội Trung Quốc xung quanh hòn đảo tự trị là điều chính đáng. Ông Mã nói, giới chức Đài Loan đã thổi phồng cái gọi là mối đe dọa quân sự của đại lục. Phát ngôn viên cảnh báo hòn đảo sẽ gặp nguy hiểm lớn hơn nếu còn cố chấp. Trước đó, hôm 11 tháng 10, quân đội Trung Quốc POA thông báo đã tập trận đổ bộ bờ biển và tấn công chiếm đảo ở phía nam tỉnh Phúc Kiến, đối diện với đảo Đài Loan thông qua eo biển hẹp, khoảng cách đôi bờ chỉ khoảng 315 km. Cuộc tập trận mới đây bao gồm quân xung kích, đặc công và các chuyên gia hàng hải. Các lực lượng của POA chia làm nhiều nhánh quân khác nhau để bao vây bờ biển, sau đó tấn công ở nhiều giai đoạn khác nhau. Đáp lại những hành động và lời nói khiêu khích từ bên kia eo biển, vào hôm qua ngày 13 tháng 10, lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính cảnh báo hòn đảo sẽ thẳng tay đáp trả nếu bị dồn ép vào chân tường. Cụ thể, ông Khâu nói sẽ phản ứng với quân đội Trung Quốc dựa trên nguyên tắc họ càng đến gần chúng ta, đòn phản công sẽ càng mạnh mẽ. Tuy vậy, ông Khâu cũng bày tỏ lo ngại khi Trung Quốc liên tục hiện đại hóa quân đội, đưa vào biên chế các tàu sân bay, tàu ngầm hạt nhân và tàu tấn công đổ bộ. Theo ông Khâu, khả năng Trung Quốc phong tỏa cô lập đảo Đài Loan đang dần trở thành hiện thực. Lãnh đạo phòng vệ nói thêm rằng, những hành động của Bắc Kinh đang đe dọa nghiêm trọng đến sự phòng vệ của chúng ta. Vì vậy, Đài Loan đang chi tiêu khủng, trang bị thêm nhiều loại tên lửa và khí tài hiện đại để bảo vệ tự do và dân chủ. Lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn vào hôm qua ngày 13 tháng 10 cũng chia sẻ video trên Twitter đưa ra lời thề sẽ không đầu hàng trước mối đe dọa từ chế độ độc tài. Cụ thể trong video, bà Thái cho rằng Đài Loan là tuyến phòng thủ đầu tiên chống lại những mối đe dọa gia tăng từ chế độ độc tài. Nữ lãnh đạo cho biết sẽ không đầu hàng và tiếp tục hợp tác với các đồng minh dân chủ trên toàn cầu để tăng cường sức mạnh chung bền bỉ của chúng ta. Bà Thái còn chỉ trích hàng loạt phương pháp mà Bắc Kinh đã sử dụng, chẳng hạn như chiến thuật vùng xám, đe dọa quân sự, lan truyền tin tức giả. Tất cả đều nhằm làm xóa mòn niềm tin của người dân Đài Loan vào thể chế dân chủ, gây chia rẽ xã hội. Bên cạnh lời cam kết nỗ lực không ngừng để chống lại các hành vi cưỡng ép, lãnh đạo Thái Anh Văn còn cho biết Đài Loan sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm chống lại các chiến thuật của Trung Quốc. Bà Thái nhấn mạnh Đài Loan sẽ cùng các đồng minh chống trả những thách thức lớn chưa từng thấy của các chế độ độc tài. Trong bài phát biểu trước toàn dân vào hôm 10 tháng 10, bà Thái Anh Văn khẳng định không ai có thể ép buộc Đài Loan đi trên con đường mà Trung Quốc đã vạch sẵn. Giải thích việc này, bà Thái cho rằng con đường mà Chủ tịch Tập Cận Bình vẽ ra đều dựa trên nguyên tắc một quốc gia hai hệ thống. Nó không thể nào cung cấp lối sống tự do dân chủ cho Đài Loan, cũng không thể nào đảm bảo chủ quyền cho 23 triệu người dân chúng tôi. Chuyển sang tình hình chính trường của các khu vực khác. Kể từ sau khi Taliban chiếm giữ thần tốc thủ đô Kabul của Afghanistan và thành lập chính quyền mới vào tháng 8, một làn sóng di tản từ Kabul đã bùng nổ. Cùng với đó, cộng đồng quốc tế, đặc biệt là các nước phương Tây, đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc tôn trọng nhân quyền và phụ nữ của Taliban. Đáng nói hơn cả đó là nỗi lo về tình trạng mất an ninh khu vực, gây nên bởi các phần tử cực đoan hiện vẫn đang trú ngụ tại Afghanistan.
vào hôm qua ngày 13 tháng 10, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có cuộc gặp với Tổng thống Tajikistan Emomali Rahmon tại Paris để thảo luận về quan hệ song phương và hợp tác với Tajikistan ở khu vực Trung Á. Trong đó, ông Macron cho biết Pháp chia sẻ rất nhiều mối bận tâm với Tajikistan, quốc gia có biên giới dài gần 1.400 km với Afghanistan. Chuyến thăm chính thức này cũng là cơ hội để mở rộng đối thoại của chúng ta về an ninh khu vực trong những thời điểm đầy chông chênh và bất ổn như hiện nay, ông Macron nhấn mạnh. Đáp lại, Tổng thống Rahmon cho biết quốc gia của ông coi Pháp là một đối tác quan trọng và đáng tin cậy ở châu Âu. Do đó, ông hy vọng sẽ tăng cường quan hệ song phương bền chặt giữa hai nước. Không chỉ đang bàn bạc với Pháp về những chiến lược nhằm ổn định khu vực, Tajikistan còn chuẩn bị tổ chức các cuộc tập trận thực chất với Nga nhằm đối phó với những mối đe dọa tiềm tàng. Một cô gái Afghanistan mặc đồng phục taekwondo và di chuyển những bài quyền cùng với các bạn nam là một hình ảnh gần như không tưởng và hoàn toàn có thể xảy ra tại quốc gia Trung Nam Á này. Thế nhưng với cô gái trẻ người Afghanistan đã được di cư đến Hàn Quốc, đã có thể biến những quyền tự do đơn giản ấy thành hiện thực. Nói với các phóng viên sau một lớp học taekwondo hôm thứ Tư ngày 13 tháng 10 từ trung tâm tái định cư của họ ở Jinsen, cách Seoul khoảng 90 km về phía đông nam, cô gái nhỏ chia sẻ, ở Afghanistan, bạn không thể tham gia các hoạt động tự do như nam giới. Thật hạnh phúc khi ở Hàn Quốc tôi có thể tập taekwondo mà không phải mang khăn trùm. Cô gái này là một trong số gần 400 người Afghanistan sơ tán đến Hàn Quốc vào tháng 8 theo một chương trình đặc biệt nhằm cấp quyền cư trú dài hạn cho người Afghanistan và gia đình của họ, những người đã hỗ trợ cho lực lượng Hàn Quốc ở Afghanistan. Ký ức về Afghanistan trong tôi đều là chiến tranh. Hiện tại cuộc sống ở Hàn Quốc đã ổn định và tôi đang tận hưởng cuộc sống mới. Một thiếu niên người Afghanistan di cư đến Hàn Quốc chia sẻ với phóng viên. Bộ Tư pháp Hàn Quốc cho biết họ đang tổ chức các lớp học tiếng Hàn cho người Afghanistan trong khuôn khổ chương trình hội nhập xã hội. Hôm 13 tháng 10, truyền thông Đức đưa tin ông lớn Volkswagen của nước này đang xem xét cắt giảm tới 30.000 việc làm để hạ chi phí và tăng khả năng cạnh tranh với các đối thủ như Tesla của tỷ phú Elon Musk. Người phát ngôn Volkswagen thừa nhận hãng đang gặp rất nhiều khó khăn khi việc cạnh tranh với các đối thủ khác trong bối cảnh sử dụng xe điện đang là xu thế mới. Tuy nhiên, ông lại cho biết thông tin hãng sẽ cắt giảm 30.000 lao động là không có căn cứ. Có vẻ Volkswagen còn quá nhiều điều phải làm nếu muốn đứng vững trên thị trường ô tô toàn cầu, trong bối cảnh Tesla ngày càng ép sân các ông lớn truyền thống. Đơn cử như việc Tesla chỉ mất 10 giờ để cho ra lò một chiếc Model 3, trong khi Volkswagen mất tận 30 giờ để xuất xưởng một chiếc ID3. Hôm 13 tháng 10, truyền thông Tây Ban Nha đã công bố các hình ảnh về đồng bằng dung nham hình thành ở vùng biển quanh đảo La Palma sau vụ phun trào núi lửa. Tính đến rạng sáng ngày 13 tháng 10, núi lửa trên đảo La Palma vẫn hoạt động rất dữ dội và không có dấu hiệu hạ nhiệt. Các cảnh quay trên cao cho thấy dòng dung nham nóng chảy thắp sáng bầu trời đêm và có thể được nhìn thấy từ cách đó rất xa. Trước đó, hôm 12 tháng 10, chính quyền hòn đảo đã ra lệnh sơ tán khẩn cấp toàn bộ người dân vì dòng dung nham chỉ còn cách các khu vực khoảng 700 mét. Khí độc và tro bụi từ ngọn núi lửa đã hủy hoại ít nhất 600 hectare đất nông nghiệp của người dân hòn đảo. Việc phục hồi sản xuất sẽ mất rất nhiều thời gian và chi phí. Phim hoạt hình Coco đã tái hiện rất thành công lễ hội Ngày của Người Chết ở Mexico. Năm nay, lễ hội Người Chết đang tới gần, diễn ra hôm 2 tháng 11, đem lại một luồng sinh khí mới cho nghề trồng hoa ở đất nước Mỹ Latin. Càng tới gần dịp lễ thì đường phố, ngôi nhà và bàn thờ của các gia đình lại ngập tràn sắc màu vàng cam của cúc vạn thọ, loài hoa có nguồn gốc từ Mexico. Năm ngoái, các hộ trồng hoa ở thủ đô Mexico City gần như không bán được vì quy định hạn chế nghiêm ngặt chống dịch Covid-19. Nhưng năm nay, các nhà vườn hy vọng doanh số sẽ tăng trưởng ấn tượng. Với chúng tôi, đây là dịp bán đắt hàng nhất của năm. Ở khu vực thủ đô, ước tính hơn 2 triệu chậu hoa vạn thọ đã sẵn sàng để bày bán. Trích lời người làm vườn tên Massimo chia sẻ với Reuters hôm thứ Ba. Ở Mexico, mọi người xem vạn thọ là loài hoa của người đã khuất. Mùi hương hoa được tin sẽ thu hút linh hồn của người thân đã qua đời để trở về đoàn tụ trong dịp lễ hội. Dịp lễ còn có tên là Ngày của tất cả những linh hồn, là một nét văn hóa chịu ảnh hưởng của Tây Ban Nha, pha trộn với tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên của người Mỹ Latin. Các nước như Mexico, Peru, Bolivia và Ecuador đều có dân số bản địa chiếm tỷ lệ lớn. Tại Mexico, những ngày này, mọi người bắt đầu lập bàn thờ và tân trang quét dọn nhà cửa. Họ thắp nhang, đốt nến, trang trí những viên kẹo hình hộp sọ, những củ quan tài bằng sô-cô-la, những bộ xương bằng giấy và được đặt trang trọng nhất là những bức ảnh của người thân đã qua đời. Mỗi gia đình cũng cúng kiến thức ăn yêu thích của người quá cố, thậm chí có cả bánh kẹo, rượu và thuốc lá để mời linh hồn người thân trở về dương gian trong ngày lễ đặc biệt.
Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại.